Hệ mặt trời được hình thành từ hai cụm điện từ âm dương cuốn hút với nhau. Xin ban giải đáp giải thích tuần tự quá trình hình thành các hệ mặt trời và các loài được không ạ? Trong càn khôn vũ trụ có cơ bản 12 loại điện tử chính có cuốn hút vật lý âm dương. Còn điện từ không có cuốn hút vật lý âm dương có một loại thôi. Khi 12 loại điện tử âm dương này cuốn hút với nhau, chia ra từng cụm gọi là hệ mặt trời. Hành tinh lửa được hút vào trung tâm hệ mặt trời. Loài người nói khối hành tinh lửa này là mặt trời. Phần này chúng tôi chỉ giải thích ngắn gọn như vậy thôi. Còn muốn biết chi tiết thì hãy đợi quyển giáo lý Đạo Phật Khoa học Vật lý Thiền tông Việt Nam được xuất bản hợp lệ. Chúng tôi sẽ mua tặng cho một quyển đọc. Khi ấy, quý vị sẽ biết chi tiết thật rõ ràng. Xin mời đặt câu hỏi tiếp theo ạ.